Rất là vui vì được trở lại tụ tập cùng chung với quý vị có buổi chiều hôm nay. I'm glad to coming back here to serve the church. Ở đây thì giống như một căn nhà của tôi, nhà thứ hai. This is just like my home, second home here. Mỗi lần đi hầu Chúa tại đây thì tôi nhìn trở lại để cùng thăm mục sư cũng như là thăm bộ thánh. Every time I have a chance to come to America, this is the place. I always stop by and especially visit pastor and the church. Tôi cũng muốn thay mặt hội thánh Việt Nam cảm ơn ông mục sư Bùi Đức Nguyên cùng với hội thánh tại đây là cầu nguyện cho chúng tôi. On behalf of the church in Vietnam, I will give thanks to the pastor here and his wife and all church. Trong những khó khăn nhất thì họ đã làm cho chúng tôi. When we have in a very difficult time in Vietnam, họ như là our church be there with them. Người bạn, người anh cùng đồng công của chúng tôi ở tại. Just like a friend and an older brother. Và cảm ơn quý vị đã cầu khai cho hội thánh Việt Nam. And then thank you for your prayer for the Vietnam church. Cảm ơn Chúa ngày hôm nay Chúa đã mở cửa cho chúng tôi. Thank you that God already opened the door for us today in Vietnam. Tôi tin rằng Chúa ngày đã dùng quý vị là một phần cho hội thánh Việt Nam. I believe that God used all of us here, you here, for the Vietnamese church in Vietnam. Chắc chắn là phần thưởng trên thiên đàng sẽ có cho mỗi chúng ta. We know that the reward in heaven already reserved for us. Where's the other one? Và có những nơi trước đây chúng tôi liên tục bị khó khăn. There is a place in Vietnam we always have a difficult. Chúng tôi đến đó ban đêm là bắt tay ban đêm. We have to go to that place in the night and baptize people at night time. Tôi nhớ một lần khi chúng tôi là bắt tay ban đêm. I remember one time we baptized people at night time. Khi chúng tôi tới, when we come there, không thấy ai hết. We didn't see anyone. Họ dẫn chúng tôi tới một cái dòng sông. And then they took us to the river. Sau đó những người ở đó họ vỗ. And then what they do is they clap their hands. Và tôi thấy người đầu từ trên cây tuột xuống. Then I saw the people from the tree slide down. Rất là đông. A lot of them. Không ai nhìn mà ai được hết. No one can see anyone's face at that time. Very đen, họ đen hơn tôi nữa. I'm black. I'm very dark, complex, but they're even darker than me. Ở Sài Gòn thì chúng tôi nấu đem cho từng người. In Saigon we do baptize one by one. Nhưng mà ở tại đó thì chúng tôi làm bắt tem tập thể. But at that place we have to do it together at once. Nắm tay lại với nhau. Then they hold hands together. Và trong danh Chúa Giêsu làm bắt tem cho họ. And then in the name of Jesus we do it at once. Nhân danh Đức Cha, Đức Con, Thánh Linh. And we say in the name of Jesus, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And they say Amen, and then they do it. Đi mất hết luôn. And then after that they just disappear. Và năm sau tôi trở lại đó. And then the year after that we come back to that place. Nó mục sư nhớ em không? And then they ask me, do you remember me? Xin lỗi tôi không nhớ. I have to say I'm sorry I didn't remember you. Mục sư là bắt tên cho em đó. You baptized me. Chúa gọi là bắt tên ban đêm sao biết mặt? We baptized them in the dark. I don't see anyone's face clearly. Họ cứ nói ô vậy hả? Bắt tên cho chị hả? Yeah, is it really? Và cảm ơn Chúa. Bây giờ thì Chúa làm cho quý vị Chúa này đó được phát triển. We thank God that place now is really grow. Rồi chúng đó vào thăm họ ban đêm và cũng chạy ra ban đêm. Then we come and visit them in the night and then coming out in the night. Nhưng mà cảm ơn Chúa bởi lời cầu nguyện của quý vị ngày hôm nay chúng tôi đến được thăm ban ngày và giảng luôn cả ban ngày. Give thanks to God for your prayer, and now we can come in the daytime and even preaching and then going out in the daytime. Giáng sinh vừa rồi chúng tôi được tổ chức một cách công khai ở tại đó. Last Christmas we had an open gathering. 2.000 người nhóm lại. 2,000 people come. Quý vị, 2.000 người nhóm lại. 2,000 people come at that time. The place that we 100 người chạy lên tiếp nhận Chúa. And 100 people make a decision. Thật là có một gam của Chúa dành cho chúng tôi. That's a harvest that God already provide for us. Chúng tôi thấy những cái cửa đầu mở ra trong Việt Nam. And we see the door open in Vietnam. Và tôi tin sự phấn hưng
sắp đến cho miền Nam của chúng ta. We believe that the revival will come to Vietnam. Amen. Amen. Cầu mong rằng quý vị sẽ là những người có mặt trong những ngày đó. I hope all of you, or any of you will be there when we receive the revival. 2020 chúng tôi sẽ có 2 đêm truyền giảng. 2020 vào tháng 2. Or 2020 in February we plan for the crusade. Các hội thánh ở tại thành phố Sài Gòn cùng hiệp chung lại với nhau. Yeah, all the churches, different denominations. Yes. All the churches from different denominations will get together and have the crusade in Saigon next year. Chúng tôi chuẩn bị cho chương trình của Franklin Graham. Yeah, we were already prepared for the program for Franklin Graham. Đã tổ chức tại Hà Nội và năm tới chúng tôi sẽ tổ chức tại Sài Gòn. Already happened in Hanoi last year. Then this next year will be in Saigon. Xin cầu nguyện để chúng tôi sớm có được giấy phép. Remember, pray for us so we have a permission to do it in Saigon. Để có một cái 2 đêm truyền giảng đầy phúc hạnh ở tại nơi đó. 2 days crusade will be there at that time. Amen. Amen. Hallelujah. Buổi chiều hôm nay tôi muốn cùng để cho quý vị. This afternoon I would like to study with you. Đây là một đoạn kinh thánh mà tôi đã chuẩn bị trong những ngày đầu năm. This is the scripture section I already prepared for the beginning of this year. Trong những bài giảng của 2019. For the year of 2019. Và tôi rất là ngạc nhiên khi mà Chúa mặc khải cho tôi đoạn kinh thánh này. I'm very surprised when God revealed to me this section of the scripture. Và Chúa hướng dẫn tôi trong đoạn kinh thánh mà tôi đọc nhiều lần. And He led me to this section of the scripture, even I read so many times. Và lời đó đã đem đến sự sống cho linh hồn của tôi. And then this scripture section, the word bring life to myself. Và tôi tin buổi chiều hôm nay lời đó sẽ đem đến sự sống cho một. I believe this same section of the preaching also do the same to you. Xin quý vị cùng đọc với tôi ở trong sách Dân Số Ký đoạn 17. This is in the book of Numbers, chapter 17. Dân số 1 đến câu thứ 13. Dân Số Ký đoạn Numbers 17. Câu 13. Dạ, từ câu 1 đến câu thứ 13. Từ câu 1 cho đến câu 13, 1 to 13. Numbers chapter 17 from 1 to 13. Xin mời chúng ta có thể đứng lên và chúng ta đọc chung với nhau. Kế đó, Đức Giê-hô-va phán cùng Mô-se: nghĩa là 12 cây gậy ở các quan trưởng của mỗi chi phái, ngươi phải để tên mỗi người trên cây gậy của mình và để tên Aaron trên cây gậy của Lê-vi, vì phải có một cây gậy trong mỗi trưởng tộc. Ngươi phải để các gậy đó trong hòm hạt trước hòm và trứng là nơi ta đặt ngươi. Thế người nào ta chọn lấy thì cây gậy người đó sẽ trổ hoa. Vậy ta sẽ làm cho tín tin trước mặt ta những lời làm bảo của dân Israel đã phát ra đối nghịch cùng các ngươi. Môi-se nói cùng Israel thì hết thảy các trường tộc tùy theo chi phái mình đem nộp cho ngươi một cây gậy, tức là 12 cây gậy. Cây gậy của Aaron ở giữa các cây gậy khác. Môi-se để những gậy đó trong trại bằng chứng tức là Giê-hô-va. Ngày mai khi Môi-se vào trại bằng chứng, xảy thấy cây gậy của Aaron thì nhà Lê-vi đã trổ hoa, nó nứt mục, xanh hoa và trái hành nhân chín. Môi-se để rút các cây gậy khỏi trước mặt Đức Giê-hô-va, đem đưa cho cả Israel. Các người đều thấy và mỗi người lấy lại gậy mình. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: hãy đem gậy của Aaron để lại trước hòm bằng chứng, làm giữ làm một dấu cho con cái phản nghịch. Ngươi phải làm cho tín đi những lời làm bằng đối nghịch của ta.
hầu cho dân chúng chẳng chết. Và Môi-se làm như vậy, tức là y như Đức Giê-hô-va đã phán dặn mình. Dân Israel nói cùng Môi-se rằng: này chúng tôi bị diệt, chúng tôi bị chết, chúng tôi chết mất hết thảy. Phàm ai đến gần nền tảng của Đức Giê-hô-va đều chết. Có lẽ chúng tôi phải chết hết sao? Dạ, xin cảm ơn quý vị và chúng ta đồng hành phòng. Chủ đề mà chúng ta cũng cần học quý vị đó là cây gậy trổ hoa. This afternoon I'd like to study with you is the staff that had the blue flower. Đây là câu chuyện đã xảy ra ở trong lúc mà Môi-se làm lãnh đạo. This is happened when Moses led the children of Israel. Và bên cạnh chức vụ lãnh đạo thì có Aaron là anh của Môi-se. Beside Moses there is Aaron, is the brother of Moses. Chúa đã gọi hai người này dẫn dân Israel ra khỏi xứ Ai Cập. God called both of them to lead the children of Israel. Và khi họ ra khỏi xứ Ai Cập, họ bước vào trong đồng vắng. Yeah, when they went out of Egypt, they go into the wilderness. Và dân sẽ có 12 chi phái. There is 12 tribes in Israel. Và có 12 trưởng tộc của 12 chi phái. There are 12 tribes of Israel. 11 chi phái kia họ cảm thấy khó chịu. 11 tribes, other 11 tribes, they feel uncomfortable. Họ lầm bầm, họ bực bội. They complain and they angry. Tại sao lúc nào cũng là Môi-se và Aaron? Why just Moses and Aaron? Hình như gia đình chị. And then they say, oh, this is a family ruler. Môi-se đã chọn anh của mình. And Moses choose his brother. Môi-se đã lập anh của mình làm thầy tế lễ. And Moses ordained for his brother to become priest. Họ bực bội về điều này. And they complain, they don't like it. Và Đức Chúa Trời này nghe điều đó. And God heard this complaint. Ngài bảo với Môi-se. And God told Moses, kể con nói 12 trưởng tộc nộp 12 cây gậy. why don't you tell 12 tribes, each one staff? Chúng ta biết là ở thời điểm lúc bây giờ là mỗi một trưởng tộc, mỗi một người đi đâu cũng có một cây gậy. We know based on their custom, every elder of a tribe, they always have their own staff. Cây gậy nó nói lên cuộc đời của người đó. The staff represent their life. Và Chúa bảo với Môi-se là mỗi một trưởng tộc phải nộp cây gậy lên. Every single elder of the tribe have one staff. Và ghi tên của họ vào trong cây gậy đó. And write the name of the tribe on that staff. Thầy tế lễ Aaron thuộc chi phái Lê-vi. Aaron belonged to the tribe of Levi. Và trên cái gậy Lê-vi đó phải ghi tên của Aaron. And on that tribe, the staff of Aaron, write the name of the tribe Levi. Và 12 cái gậy được nộp lên. And 12 staff give to Moses. Và Chúa nói ngày mai ta sẽ tỏ cho con biết ai là người ta sẽ chọn. And God speak to Moses and tomorrow I will show them all who I choose. Cái gậy nào trổ hoa, The staff that will bloom. cái gậy nào nước ngọt, The staff that will have a new leaves. đó là người mà ta chọn. That's the one. That's the tribe that I choose. Sáng hôm sau, Next morning, Môi-se đến hòm bản chứng của Chúa. and Moses come to the Ark of the Covenant. Rất là lạ là 12 cây gậy thì có một cây gậy trổ hoa. All 12 staff, only one bloom. Đó là cây gậy của Aaron. That's the staff belong to Aaron. 11 trưởng tộc kia họ nhìn vào họ rất là ngạc nhiên. And all the other 11 elder of the other tribe, they're very surprised that's what happened. Và từ đó mọi người không dám nói gì nữa. From that time on, the other tribe, elder or whoever belongs to those tribes, they keep silent. Họ biết Aaron được chọn bởi Đức Chúa Trời. And they know exactly Aaron is the one that God chose to be the priest. Câu chuyện này tôi đọc rất là nhiều lần.
And this story I've heard so many times already. Nhưng mà cho đến khi Chúa mở mắt thì tôi hiểu được lẽ thật này. Until He opened my eyes and I understand the truth about this story. Có 3 điều mà tôi muốn cùng học với vị buổi trưa hôm nay. Today there is 3 things that I want to study with you. Điều thứ nhất, The first one, ở trong cái câu chuyện này cho chúng ta biết rằng Chúa là đấng ban sự sống cho chúng ta. in this story we know that God is the only one give us life. Vì sao tôi nói điều này? Why I say this? Là những người bước đi với Chúa, As the people that walking with God, là những người thờ phượng Chúa, as the people that worshiping God, chúng ta cần biết Chúa chúng ta thờ phượng là ai. we need to know who we are worship. Ngài là đấng có quyền ban sự sống cho những người tin. He is the one have a power to give life for those. Amen. Ngay cả cái gậy khô, Even the dry staff, Ngài có thể làm cho nó sống lại. He can give life to it. Có bao giờ quý vị có một cái gậy khô, cái gậy chết mà có không? Did you ever see any dead tree bloom? Điều này chứng tỏ rằng Chúa là đấng ban sự sống cho mọi loài. That tell us He is the one can give life for everyone. Dầu nó đã chết rồi nhưng Chúa làm cho sống lại. Even is dead, God can raise it up. Và đối với chúng ta thờ phượng cũng giống như tổ phụ chúng ta đã thờ phượng. The one that we worship is the one that our forefather worship. Chúng ta mở trong Roma đoạn 4 câu 17 thì We chúng ta sẽ hiểu được open the book in Romans chapter 4 verse 17. tổ phụ chúng ta là Abraham. Our father of faith is Abraham. Ông cũng đã tin Chúa như vậy. He already believed God that way. Y như lời chép rằng ta đã làm ngươi là cha nhiều dân tộc. Just like the scriptures say, I will establish you as a father of many nations. Thật người là cha chúng ta trước mặt Đức Chúa Trời. He is our father before God. Tức là đấng người đã tin. He is the one that who he believed. Là đấng ban sự sống cho kẻ chết. He is the one that gives life to death. Gọi những sự không có như có rồi. And call the unseen to as is seen. Ở đây chúng ta thấy Abraham ông tin Chúa thứ nhất là đấng có quyền ban sự sống cho kẻ chết. In this story we see Abraham is the one that believed God is the one that have a power to give. Quý vị có thể nói về đây, Chúa là đấng ban sự sống cho kẻ chết. God is the one that gives life to the dead. Xin cùng nói với tôi là Chúa đấng ban sự sống cho kẻ chết. God gives life to the dead. Một lần nữa quý vị, một cách mạnh mẽ và đầy đức tin của chúng ta, Chúa đấng ban sự sống cho kẻ chết. God gives life to the dead. Amen. Amen. Và Chúa mà ông đang thờ phượng là đấng có thể làm những việc không có nhưng đã có. The God that he worshiped, Abraham, can make the thing that's not there is the one that is there. Chỉ có một mình Chúa là đấng có quyền ban sự sống cho kẻ chết. Only God is the one have power to give life to death. Ngoài Chúa không có sự sống nào cả. Outside God there is no life. Chúng ta thấy ngày hôm nay con người cố gắng để làm những điều mà Thượng Đế đã làm. We see today men trying to do the thing that God already did. Họ làm tóc giả đúng không quý vị? They make a fake hair. Tôi xin lỗi các bạn, họ là lông mi giả luôn đúng không ạ? Yeah, and then they also have, what is it? Eyelash. I'm sorry, I didn't learn it. Răng giả đúng không ạ? And then fake teeth. Lỗ tai giả rồi. And then the fake ear. Mũi giả nè. And then the nose, cosmetic nose. Mũi thấp phải làm cho cao ra. Flat nose make it taller. Thậm chí là mắt giả nữa. And then even the eyes. Chân giả. And then fake leg. Có câu chuyện có một người cưới vợ về. I have a story. One man he got married. Trong cái sau khi đãi tiệc xong rồi đến cái đêm tân hôn. After the banquet, wedding banquet, and then the night of wedding. Cô dâu về phòng của mình. Yeah,
the bride go to her own room. Cô dâu tháo hết tất cả những cái nữ trang đồ trên mình. And the bride take all the jewelry out of her body. Cô cũng tháo tóc giả, cô cũng tháo răng giả ra. And then she also take her fake hair and fake teeth. Vì chú để nhìn lại cô dâu của mình. And then now the groom look at the bride. Và anh đã bỏ chạy trốn. And then he had to run away in the wedding night. Bởi vì anh không ngờ là vợ mình còn có 3 cái răng à. He's so surprised that the bride, his bride is only have three teeth left. Và quý vị thấy không, ngày hôm nay con người cố gắng để làm những điều giống như Chúa đã làm. That's telling us man trying to imitate whatever God already did. Họ làm nhiều thứ lắm quý vị. They make a lot of things. Nhưng có một điều họ không làm được. The only thing they cannot do. Họ làm tóc giả, lông mi giả, răng giả, chân giả. Everything fake hair and legs and teeth and everything. Nhưng họ không làm được trái tim giả. But they cannot make a fake heart. Họ không làm được quả thận. They cannot make a kidney, fake kidney. Vì đó, ở nơi đó có sự sống. Because in the real one there's life. Và đó là lý do họ buôn bán đồ đạc. That's why they're selling and buying the organ. Bởi vì cái điều đó con người không làm được. Because man cannot create a real organ. Sự sống chỉ đến từ nơi Chúa của chúng ta. Life only comes from God. Amen. Amen. Cùng vỗ tay cảm ơn Chúa vì Ngài đã chúng ta sự Hallelujah. Ở trong Chúa chúng ta có sự sống. In Him we have life. Và chính Chúa Giêsu Ngài cũng đã có điều này. Even Jesus already said. Khi người ta mời Chúa Giêsu đến để chữa bệnh cho Lazarus. When people invite Jesus come to heal Lazarus. Và Chúa Giêsu không đến. And Jesus didn't come right away. Ngài đi thăm một người khác. And he go and visit somebody else. Và khi Ngài quay trở lại, when he coming back, người ta nói Chúa đến trễ rồi. and then he say, Jesus, you come too late. Anh trai tôi chết rồi. My brother already gone. 4 ngày rồi. 4 days Có already. mùi rồi. Already have smell. Và họ dường như có vẻ trách Chúa. And then seems like they not so happy with Jesus. Chúa đến trễ rồi. He say, you come too late. Chúa Giêsu nói gì với Ma-thê quý vị? What did Jesus say to man? Ta là sự sống lại. This is what he said to Martha. I am the life. Và sự sống. And I am the resurrection and the life. Kẻ nào tin ta sẽ sống mặc dầu đã chết rồi. Whoever believes in me will live even when die. Ma-thê nói gì? Vâng, con tin. And then Martha said, yes, I believe. Vì bà nghĩ rằng Chúa sẽ ban sự sống đời đời. What she said, she thought that about the eternal life. Nhưng mà Chúa Giêsu không có nói về cái gì tương lai. But Jesus at that time didn't talk about the eternal life. Bởi vì chúng ta cảm ơn Chúa và chúng ta tin Chúa, chúng ta có sự sống đời đời. We thank God that if we believe in Him, we have eternal life. Đó là hy vọng của chúng ta. That is our hope. Đó là niềm tin của chúng ta. That is our belief. Chúa Giêsu là trái đầu mùa của kẻ ngủ. He is the first fruit of the Ngài day. sẽ ban sự sống đời đời cho mỗi chúng ta. He is going to give eternal life for all. Nhưng mà lẽ thật ở tại đây tôi muốn nói với ông bà chị em. But the truth here I want to share Chúa with Giêsu you. nói là ta là sự sống lại và là sự sống. But Jesus talk here is, I am the resurrection and the life. Ở trong bản tiếng Anh ta là sự sống lại có nghĩa là ta là sự phục hồi. In the English version mean, I am the resurrection means I am the restoration. Ta là sự hồi sinh. I am the revival. Chúa muốn nói ở trong thì hiện tại. Jesus want to talk about the present time. Lazarus sẽ sống lại. And Lazarus will come alive. Và sau đó Chúa nói rằng hỡi Lazarus. And after that Jesus spoke to Lazarus. Hãy sống lại. Lazarus raised from the dead. Và ngay lập tức
Lazarus đã sống lại. And then immediately he's come out of the death. Quý vị, buổi chiều hôm nay tôi muốn nói với ông bà như rằng Chúa chúng ta là Chúa của sự sống lại. This afternoon I want to tell you, Jesus is the resurrection. Chúa là đấng ban sự hồi sinh cho chúng ta. Jesus is the one who will restore us. Chúa đã đem đến sự phục hồi cho chúng ta. He will revive us. Những mối quan hệ nào đã bị đổ vỡ, Chúa sẽ làm cho tươi mới trở lại. Any broken relationship, He is the one who has power to restore it. Những đức tin nào, hy vọng nào, mơ ước nào đã bị chết thì Chúa sẽ hồi sinh lại. Any faith, any hope already died, He is the one can revive it. Bởi vì Chúa là sự sống lại. Because He is the resurrection. Những cái gì đã chết ở trong cuộc đời chúng ta, Chúa sẽ làm cho sống lại. Anything we think already died in our life, He has the power to raise it up. Những mối quan hệ nào trong gia đình của chúng ta đã mất, Chúa sẽ làm cho sống lại. Any relationship in our family already we think it's dead, He has the power to raise Bởi it. vì Chúa Giêsu Ngài là sự sống lại. Because He is the resurrection. Amen. Amen. Hallelujah. Đến buổi chiều hôm nay tôi thách thức và khích lệ quý vị. Today I'm challenging all of you. Đừng sợ, Fear not. đừng bỏ cuộc, Do not give up. hãy tin Chúa là đấng có quyền làm cho. Just believe He is the power. He has. Đừng bỏ cuộc quý vị. Do not give up. Hãy tiếp tục công bố điều đó. Continue to proclaim or confessing it. Tôi nhớ có một lần ở trong một buổi nhóm, One time in a meeting, đang thờ phượng Chúa, hội thánh đang thờ phượng. while the church is in worshiping, Cho nên tôi nghe Thiên Chúa phán, I heard God speak to me. trong cuốn chữ ngôn cho một người bị điếc ở bên tay trái. I want to hear a person that have a left ear deaf. Và sau khi tôi nghe như vậy, Then after I heard that, sau khi giảng xong, after preaching, tôi hỏi có ai trong quý vị bị điếc ở bên lỗ tai trái? then I asked, is anyone among you had a deaf ear on the left side? Thì có một cô bé nó đưa tay lên, nó con một sinh. There is a woman raised a hand, Và cô khóc, cô chạy lên. and then she cried and she running up. Cô nói một sư ơi, con bị điếc 19 năm rồi. Then she said, I already have this problem 19 years already. Con chỉ nghe được lỗ tai phải thôi. I only can hear from the right side. Con không nghe được lỗ tai trái. I cannot hear anything from the left side. Con mất cỡ lắm, mỗi lần con nghe các bạn con nói chuyện. I feel shame when I heard my friend talking. Và tôi hỏi cô rằng con có tin rằng Chúa sẽ làm cho lỗ tai của con được nghe? And I asked her, do you believe that God can restore it? Và cô ấy nói dạ tin. Yes, she said yes, I believe. Lần đầu tiên tôi cầu nguyện cho một người điếc 19 năm. This is the first time I prayed for the deaf for 19 Tôi years. thật tay cầu nguyện cho cô bé. When I lay hand and pray for her, Tôi công bố lỗ tai này được mở ra. and I proclaim this ear be open. Và sau khi cầu nguyện xong, After I prayed, tôi mới bịt lỗ tai người tay phải. and then I test her to plug this ear on the right. Tôi hỏi con có nghe một số nữa không? And then I asked her, do you hear what I say? Mà cô gái nhiều như cô rất là vô hồn. And then she looked like she's somewhere else. Và cô gái nói And she said no. tụi nó không sao. And I said, okay, let's Tôi xin còn don't worry. Then we pray again. Và tôi tiếp tục cầu nguyện nữa. And then I continue to pray. Công bố lỗ tai này được mở ra. And I keep proclaiming this ear will be open. Và sau khi cầu nguyện xong, And after prayer, tôi lại bịt lỗ tai bên phải. and I tested again. Tôi hỏi con biết một số nữa không? Did you hear anything I said? Và cô không trả lời. Cô không trả lời nữa. And then she couldn't answer. Và tôi biết được cô cũng chưa nghe. And then I know that she had not heard. Tôi bắt đầu nói And then I'm kind of worried about it. Chúa ơi, And then I'm asking. Ngài nói với con mà. And then I speak to God. God, Jesus, you talk to me about this. Và tôi lại tiếp tục cầu nguyện. And then I continue to pray again. Rồi nói đến lời mà tôi làm của câu 17 nói. Just like Romans chapter 4 verse 17 says, Chúa là đấng ban sự sống. He is the one give life.
Và tôi tiếp tục cầu nguyện lần thứ 3. Then I continue to pray the third time. Tôi không bỏ cuộc. Then I give up now. Tôi tiếp tục công bố. And I continue to proclaim. Lỗ tai này được mở ra. And I command the ear open. Trong danh Chúa Giêsu. In the name of Jesus. Lỗ tai này chấm dứt những thời kỳ bị điếc. This year will stop the time of death. Và sau khi cầu nguyện xong, then after I pray, tôi lại tiếp tục đặt bệnh lỗ tai phải của cháu. Then I continue to do the same to test her. Tôi hỏi con khỏe không? Then I ask her, are you okay? Và tôi thấy nước mắt của cháu chảy ra. Then I see her tear coming down. Con la lên, mục sư ơi, con nghe được rồi. Then he said, Pastor, I heard it now. I heard it. I hear. Lớn hơn quý vị, vỗ tay lớn hơn nữa đi. Hallelujah. Cảm ơn Chúa. Hallelujah. Cảm ơn Chúa. Cảm ơn Chúa. Nên buổi chiều hôm nay tôi khích lệ quý vị. This afternoon I encourage you. Hãy nhớ đấng chúng ta thờ phượng là đấng có quyền ban sự sống. Remember the one that we worship is the one who has power to give you life. Trên tất cả những gì đã chết, Ngài sẽ làm cho nó sống lại. Everything already died. God has a power to restore it. Nếu chức vụ nào chết, Ngài sẽ làm cho sống lại. Even any ministry already died, He can restore it. Tất cả những gì đổ vỡ trong ngày qua, Chúa sẽ phục hồi lại. Anything broken, He can restore it. Và hãy công bố sự sống của Chúa đến trên gia đình của con. We need to proclaim the life of God come to your Hãy home. công bố sự sống của Chúa đến trên công việc của con. Proclaim the life of God come to your workplace. Ai trong chúng ta tin điều này? Whoever believe in this, Đây là lúc mà chúng ta sẽ hành động. this is the time we take action. Và một tất cả quý vị chúng ta đồng đứng lên. I invite you to standing up. Và đây là lúc mà quý vị sẽ nói bởi đức tin của chúng ta, Chúa con tin Ngài là đấng ban sự sống. This is the time we can say and talk to God. You are the one that give us life. In everything. Hãy nhớ Chúa gọi đích danh Lazarus. Remember, Jesus called by name Lazarus. Quý vị nghĩ đến Chúa ngày hôm đó, Chúa nói là hãy sống lại. And Jesus said, if He only say, rise up from Chúng the ta sẽ dead, thấy cái gì? what we going to see? 100 người chết nhảy ra. Every dead people at that time were coming out. Nhưng mà Chúa nói là Lazarus, hãy sống lại. But He only called Lazarus, come out. Quý vị hãy nói đích danh những gì đã chết trong cuộc đời chúng ta phải sống lại chiều hôm nay. We need to call whatever happened, whatever broken. Call is exactly and proclaim it. Và Chúa sẽ làm điều đó cho chúng ta. And then Jesus will do it for us. Hãy lớn tiếng là cầu nguyện trong thời giờ này. Lift up your voice. Lift up your voice. Lift up your voice. Don't keep silent. Give up your voice. Hãy công bố điều này. Hãy Speak công to bố whatever it is already dead in your life, in relationship, whatever happened. Speak to it. Speak to it. Speak to it. Hallelujah. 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 Đấng của chúng con đang thờ phượng là đấng sống. The one we worship is alive. Hallelujah. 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 Thank you. Ra lệnh cho sự chết, công bố cho sự đổ vỡ, ra lệnh cho sự mất hồi, liên khỏi cuộc đời muôn cải cách, liên khỏi gia đình của phục hồi cho sự chết của Chúa Giêsu, phục hồi trong quan hệ gia đình, phục hồi trong sức khỏe, phục hồi tất cả những gì mà chúng con đã bị cái công nghiệp cướp phá trong danh của Chúa Giêsu. Ôi Chúa, chúng con cảm ơn Chúa. Con ngợi khen Ngài. Thank you Lord Jesus. Restoration, job, financial, relationship, anything. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Cảm ơn Chúa. Thank you, Lord. Hallelujah. Anh em chị em nhớ đến những điều gì mà chúng ta muốn được sự phục hồi, công bố điều đó, nói với những điều đó. Trong danh của Chúa Giêsu, in the name of Jesus, I command this come back to life.
I command it restore. I command it prosper in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Trong danh Chúa Giêsu Christ, ta truyền lệnh cho tất cả những đã chết, đã mất sẽ được sống lại cho các dân chủ của Chúa. In the name of Jesus, I command anything already dead in our congregation life will be raised up, will be restored. Những Chúa đang thờ phượng là đấng sống và sống lại. Because the one that we worship is the one with resurrection and life. Những mối quan hệ, Any relationship, tài chính, finance, mơ ước, dream, những hy vọng, hope, những tâm linh đã chết, any spirit life, và con cầu nguyện để sự sống của Ngài sẽ hồi sinh lại cho nên của I pray the resurrection power will restore it for them. con cảm ơn Chúa. I thank you, Lord. Chúng con thành kính cầu nguyện In the name of Jesus. trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. In the name of Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Và chúng ta đọc như vậy. I am the one. Thì thứ hai mà tôi muốn xin quý vị chiều hôm nay, Only the second one. Điều thứ hai, the second one, I will share with you today. sự sống ấn chứng sự lựa chọn. Sự sống ấn chứng sự lựa chọn. The life will seal the selection of the children. Đức Chúa Trời bảo với Môi-se, God speak to Moses. ngày mai cây gậy nào trổ hoa, Tomorrow, any staff that blooms. đó là người ta chọn lựa. That is the one that I choose. Mọi người đang bực bội khó chịu Many people is not happy bởi vì thầy cái lễ Aaron. because of the priest Aaron. Nhưng mà sáng hôm sau, But the next day, cây gậy của Aaron đã trổ hoa. the only staff belonged to Aaron bloomed. Và điều này đã khiến cho 11 trưởng tộc kia im lặng. This causing 11 elders in the other tribe silent. Và họ nhận biết rằng Aaron không tự lập mình làm thầy tế lễ. And then they know Aaron is not set himself up. Aaron không tự phong mình, Aaron is not ordained himself. To nhưng be mà priest. Aaron được Chúa chọn. But Aaron, the chosen of God. Quý vị, đây là điều ứng chứng cho chức vụ thầy tế lễ Aaron. This is the seal and the witness that Aaron is chosen of God. Trước khi Chúa Giêsu chết sống lại, Before Jesus' resurrection, người ta nói Chúa là thần điên, they say Jesus is a crazy man, là người lộng ngôn, the one that blasphemed, là người kiêu ngạo. the one that tried. Bởi vì Chúa Giêsu nói rằng ta với Cha là một. Because Jesus said, Father and I is one. Và Ngài cũng nói tiên tri là Ngài sẽ chết 3 ngày, Ngài sống lại. And then he also said the prophecy that he's going to die for 3 days and resurrect. Và các môn đồ cũng không tin điều này nữa. Even the disciple Làm sao có chuyện đó? could not believe. Why? I don't think this could happen. Nhưng quý vị, khi Chúa Giêsu chết đi và sống lại sau 3 ngày, But after Jesus died and raised up from the dead after 3 days, cả thế giới đều nhận biết rằng Chúa là Đức Chúa Trời. the whole world recognized Jesus is God. Chúa Giêsu đã sống lại. And Jesus is raised from the dead. Ông chứng rằng là Ngài là Đức Chúa Trời. That's telling us He is God. Quý vị, sự sống ấn chứng rằng Chúa chọn lựa một chúng ta. The life is the seal and the witness that God choose us. Kết quả ấn chứng chúng ta được chọn. That is the witness that we are the chosen. Aaron không tự bào chữa cho mình nữa. Aaron doesn't need to justify for himself. Đây là sự khác biệt giữa Aaron và 11 trưởng tộc khác. That is the difference between Aaron and the other elder of 11 tribes. Quý vị, đâu là sự khác biệt giữa chúng ta với những người chưa tin Chúa? That is the difference between us and the one that is not believed. Sự khác biệt của Aaron đó là cây gậy của ông trổ hoa. The difference
is his staff blue. Sự khác biệt của chúng ta với những người chưa tin Chúa là gì? The difference between us and the unbelief, what is it? Là chúng ta đeo cái thập tự giá thật to. Is it because we wear the big cross here? Tôi là người có đạo. And then I follow Jesus. Quý vị có rất là nhiều người đeo thập tự giá. There's a lot of people wearing the cross. Đó là sự khác biệt. That's not the real difference. Ở trong sách Giăng đoạn 15 câu 8 Chúa nói, In the book of John, chapter 15, các ngươi kết nhiều quả, các ngươi được gọi là môn đồ của ta. we bear fruit because we are disciple, my disciple. Đó là sự khác biệt. That's the difference. Quý vị, Brother and sister. có nhiều người chúng ta ở trong nhà thờ, To many of us in the church, chúng ta rất là nice, we look very nice. chúng ta rất là lịch sự. We are very kind and gentle. Nhưng mà khi chúng ta ra khỏi nhà thờ, But when we stepping out of the church, người ngoài có nhìn thấy có sự khác biệt nào trong chúng ta không? is it the unbeliever see any difference in us? Ở trong gia đình của chúng ta, người thân của chúng ta có nhìn thấy sự khác biệt trong chúng ta không? Our relative, do they see the difference in our life? Con của chúng ta có nhìn thấy đời sống khác biệt của chúng ta không? Our children see any difference in us? Hay là chỉ có trong nhà thờ chúng ta khác thôi? Or is it only we are look different in the congregation like this? Còn khi trở về nhà, And we coming home, chúng ta dễ nóng giận. we easy to get hot temper. Chúng ta giống như người ngoại. And then we are no different than the heathen. Tôi nhớ có câu chuyện, I remember a story. có hai vợ chồng rất là yêu mến mục sư. There is a couple, they love the pastor. Ngày đó họ muốn đến thăm viếng mục sư. And every year they come and visit the pastor. Và hai vợ chồng thì có nuôi những con cừu, con chim. And then they have the lamb, the sheep, and then they raise those kind of animals. Và họ bảo với nhau là đến tặng mục sư con chim. And then they talk to one another. Okay, maybe we can bring one of the lamb to give it to the Và vợ pastor. chồng đem con chim đi. And then the pastor bring the lamb. Và giữa đường ra ông khát nước, ông dừng lại ông uống nước. And then in the middle of the way, and he's thirsty and he stopped and he's trying to get some water. Thì muốn biết nhỏ ở trong quán nước nó thấy con chim dễ thương quá. And the children around surrounded and see the lamb looks nice. Nó mới lấy con chim ra. And then the children take the lamb out. Nó bỏ con dê vô. Con dê. Oh, then they replaced the goat for the lamb. Thì chứ ông đó không biết gì hết. And he didn't know anything. Và ông chạy tới với mục sư. And he continued to go to the pastor home. Nó là mục sư ấy. And then he said, Cảm ơn mục sư rất là nhiều vì mục sư đã chăm sóc cho em. and he said, okay, thank you, pastor, you care for us. Cầu nguyện cho tụi em, khích lệ tụi em. And he encouraged Gia đình em us. có cần thì mục sư luôn có. Then when we need you, always there. Rất là yêu quý mục sư. And we love you. Tất cả không có gì hết. And New Year we don't have any. Có con chim muốn tặng mục sư. And we have a lamb Mục sư nói, ồ, mấy em bài đặc quá. to give it to you. And the pastor said, oh, why do you have to do this? Nó không có để tấm lòng của tụi em. He said, okay, this is our heart. Mục sư nhận cho tụi em vui. And please accept it so we can be Và happy. thế là họ nài nỉ với mục sư nhận. And then they begged the pastor to take it, receive it. Khi ra ngoài xe thì lấy con chim. And then when you're coming out to the car to get the lamb, Chị bỏ cái nhỏ ra. then when they open the box, Bóc cái con chim lên. then they think they take the lamb out. Thì nó không phải là con chim mà con dê. It is not the lamb anymore, it's become a goat. Ông sẽ ố dê. And then the pastor say, oh, this is the goat. Ồ, cảm ơn em, mục sư không biết ăn thịt dê. And then he say, okay, I don't know how to eat the goat meat. Cái người ta nói không, em tặng con chim. And then the man, the couple say, oh, no, this is the lamb. Ông sẽ nói không dê. And the pastor say, this is a goat. Chúng ta biết con chim với con dê nó khác nhau đúng không? Yeah, we know the lamb and the goat, the sheep and the goat is different. Chim nó có sừng.
Tôi có râu. Yeah. Anh gì? Yeah. The goat have horn and then the beard here. Vì chim thì không có. But the lamb or the sheep doesn't have. Nghe anh nói kỳ ra em nhớ sáng em bắt con chim mà. And they really surprised, and then they said, okay, this morning I put in here the lamb. Một xưa em xin lỗi một xưa. And then they say sorry to pastor. Để em về em đổi lại một xưa. And then I will change for a lamb for you. Rồi thế là ông bỏ con chim ra, con dê vào trong giỏ. Then he put back the goat into the box. Rồi ông chạy trên đường về. And then he coming home again. Rồi ông ghé bóng nước nữa. And he stopped. Ông mấy đứa nhỏ at the place that nó chơi con chim từ nãy về nó drink. Bây giờ thấy ông trở lại. Then the children that take the lamb and replace the goat now see him coming back. Và nó lại bóc con dê ra để chim vô lại. Then now they take the goat, then they put it in, out, and then put back the lamb. Và cái người hôm nay hoàn toàn không biết gì hết. And then he doesn't know what's going on. Và chạy xe về đến nhà. And then he run all the way home again. Vừa tới nhà. Then when he get home, bà vợ chạy ra, anh một sự không vô đâu, con chim vô đâu. Then the wife come and ask him, what happened? Is it the pastor happy? What we give him a gift? Ông nói, bà là tôi quen quá. And then he said, you make me ashamed. Tôi nói lại một số con chim. And I told you, we give the pastor the lamb. Lúc bốc ra là con dê. But it turned out to be a goat. Tôi nói, đâu có, em bỏ con chim vô mà. Then she said, no, I put the lamb in, not the goat. Nhưng bà ra mà coi đi, chim hay dê. And then he said, okay, why don't you go and check it? Anh nói sao đó, em nói em bỏ con chim mà. I don't know what you say, but I know that I put the lamb in. Ok, ra lại coi. And then why don't you go out and see and Bỏ check? giỏ ra. And then she go out and open. Bóc lên là con chim. And then take it out. Is this the lamb? Ông nói ủa? And then he's really surprised. He say, what's going on here? Lúc nào là chim, lúc nào là dê? And he said, is it when he's go there, it's a goat, and he's coming back, it's a lamb again? Quý vị, lúc nào là chim, lúc nào là dê? Brother, sister, where will become goat and where will become lamb? Trong nhà thờ là chim. Inside the congregation is the lamb. Về tới nhà là dê. Then we coming out and we go home, we become goat. Chủ nhật trở lại là chim. Then we come back to the church again, it's a lamb. Khi vô sở làm là dê. Then we go to the workplace, we like a goat again. Gặp ai cũng hút á. And then we're going to fight everyone. Bà sẵn nói 1 tiếng, mình phải nói 8 tiếng. And then wife said, just speak one word, we speak 8, 10. Ông sẵn nói 1 tiếng, chúng ta nói 10 tiếng. And the husband say one, say 10. Chúng ta không chịu thua ai hết. We never want to yield to anyone. Quý vị, lúc nào là chim, lúc nào là dê? When we become lamb, when we become. Sự khác biệt của chúng ta với những người không tin Chúa này. What is the difference between us and the heathen, unbeliever? Tôi mong rằng đời sống của tôi và quý vị sẽ khiến cho nhiều người sửng sốt. Our life could cause a lot of people surprise. Họ thấy sự ngạc nhiên bởi vì đời sống của chúng ta khác với những người không có Chúa. They will be surprised if our life completely different with those who are not believing in Jesus or the heathen. Sao chỗ này không ai ăn em hả? Rồi mong rằng chúng ta sẽ có một đời sống khác biệt. I pray and I wish and I hope Không cần that we have a different life. không cần phải nói tôi là cơ đốc nhân. We don't need to say I am a Christian. Nhưng mà người ta sẽ phát hiện bạn là một cơ đốc nhân. But people will discover who you are. Cách đây 2 tuần, 2 weeks ago, tôi có còn trong một cô tin Chúa. and I pray for a young lady to accept in Tôi hỏi Jesus. vì sao cô tin vào Chúa?
And I asked her, why you accepted Jesus? Ai đã nói về Chúa cho cô? Who tell you about Jesus? Dạ cô nói chưa? Cô nói chưa? No. Nhưng mà em tin Chúa. But you said I believe in Jesus. Bởi vì em nhìn thấy đời sống của bạn của em. But I became Christian because I see my friend life. Khi mà bạn em ở trong cái sự khó khăn, When my friend went through a difficulty, khi mà bác sĩ nói bạn em này con của mày sẽ chết bất kỳ lúc nào, when the doctor told my friend, your child can die anytime, và em thấy nó không có suy sụp, and I saw she's not panic, she's not desperate, nó đầy sự hy vọng, and she always have hope, nó đầy đức tin nơi Chúa, and she has full faith in God. nó làm em ngạc nhiên về đời sống của nó. She made me surprised of her life. Và nó vẫn trung tín đi thờ phượng Chúa. And she's faithful to follow Và come and worship. em đã nhìn thấy con của nó từ chết sống lại. And I saw her child from nearly death come back to life. Và em biết có một đấng ở trong đời sống của nó. And I know there is someone in her life. Và đó là lý do em đến nhà thờ và tín ngưỡng Chúa. That's why I come to the church and accept Jesus. Quý vị có gì khác biệt trong đời sống của tôi và quý vị không? Do we have any different in our life? Nếu những ai đang phục vụ Chúa, quý vị, cây cày của chúng ta không phải là trổ hoa không? And those who are serving God, is it our staff blowing just like Aaron on the other one? Bao nhiêu người được gây dựng qua đời sống của chúng ta? How many people will be encouraged through our life? Có nhiều người tự nói là tôi có ơn gây dựng. A lot of people think of themselves and saying that I have a gift of encouragement. Tôi có ơn chăm sóc. And I have a gift of caring. Nhưng mà họ chỉ là sóc người khác thôi. But they only what only do is just they causing shock to other people. Họ nói họ có ơn gây dựng nhưng mà họ là tìm cách để gây người khác không. This is a plain word. They say they have a gift of encouragement, but actually they always basically Và không ai nói gì trouble. Không ai dám đến gần. And then nobody won't come close to Quý vị, it. sự sống có mùi của sự sống. The life will have the smell of life. Và sự chết cũng có cái mùi của sự chết. The death have a smell of death. Và ước mong là những người xung quanh của chúng ta sẽ ngửi được cái mùi sự sống ở trong chúng ta. We pray and hope those around us will smell the life. Và điều cuối cùng, And the last one, sự sống gợi lên sự sống. the life will bring life. Sau khi cây gậy của Aaron trổ hoa, After Aaron's staff blew, chứng nhận rằng ông là người được Chúa gọi. confirm he is a chosen one. Sau đó chúng ta biết cây gậy này để đâu? Do we know where that staff will be kept? Ở đâu? Where? Dạ, đúng rồi. Cây gậy được đặt trong hòm giao ước. The staff will be forever in the Ark of Covenant. Ở trong hòm giao ước có 3 vật. In the Ark of Covenant, there is three things. Cây gậy Aaron, The staff of Aaron, hũ bánh manna manna, và bản luật pháp. and Ten Commandments. Và hòm giao ước chúng ta biết được đặt đâu? And do we know where's the Ark of Covenant placed? Hòm giao ước được đặt ở trong nơi chí thánh. It's placed in the most holy place. Tôi nói nhanh ở chỗ này để quý vị có thể nói rõ. I want to speak very fast here so you can. Đền tạm của Môi-se có 3 phần. Okay, the tabernacle have three sections. Hành lang, nơi thánh và nơi chí thánh. The court of people, the holy place, and the holy of holy place.
Nơi chí thánh là nơi mà chỉ có thể tới lễ thượng phẩm mỗi năm vào một lần. The most holy place is only the high priest once a year can come. Và khi ông vào, ông chỉ cần quyết trên tay. And when he come, he have to bring the blood of animal. Và quý vị, khi mà Chúa Giêsu chết thì bức màn đã bị xé làm đôi. When Jesus died, the curtain between the holy place and the most holy tear off. Mỗi người chúng ta có thể bước vào trong nơi chí thánh qua bí của Chúa. That's telling us we, every single one of us, can come to God through the blood of Jesus. Và hòn giao ước tượng trưng cho điều gì? The Ark of Covenant represent what? Hòn giao ước tượng trưng cho sự hiện diện của Đức Chúa Trời. It represent the presence of God. Dân sơn đi đâu họ cứ mang hòn giao ước đi. Everywhere the children of Israel go, they have to bring the Ark of Covenant. Hòn giao ước đi trước. The Ark of Covenant have to go first, in front. Dân sơn đi sau. Then the Israelites follow. Đi đến đâu, chiến thắng đến đó. And then wherever they go, the victory available. Và thậm chí khi hòn giao ước lọt vào tay của Philippines, Even when the Ark of Covenant, the Philistine captured, thì các thần tượng Philippines đều ngã đổ trước hòn giao ước. and all the idols of Philistine broken and fell down before the Ark of Covenant. Quý vị, cái gậy của Aaron được đặt trong hòn giao ước dạy cho chúng ta gì? The staff of Aaron inside the Ark of Covenant, what does it teach us? Quý vị, tôi muốn hỏi quý vị một câu hỏi trước khi I want to ask you one thing. cái gậy của Aaron đặt trong hòn giao ước nó có còn trổ hoa không? The staff of Aaron inside the Ark of Covenant, is it continue blooming? Có còn trái hạt giống không? And then there is a fruit of basically cashew. Nó còn như thế này. Wow, dạ cảm ơn quý vị. Chúng ta biết ngày hôm nay trái cây mà ta muốn làm cho tươi 3 tháng 6 tháng ta làm gì? Do we know that the fruit these days they want to continue make it keep it fresh? What do they do? Họ nhúng luôn, hóa chất. And they put in a chemical. Tôi nhớ có lần vợ tôi mua trái cây về. One time I bought the fruit. Sau 3 tháng, Even after 3 months, tôi mở tủ lạnh ra, I opened the refrigerator, nó cũng tươi trong. and the fruit still look good, fresh, very fresh. Thêm 1 tháng nữa, One more month, vẫn tươi trong. it's still fresh. Tôi nói em ơi, And I told my wife, sự chết trong ở nhà mình. this is the death is in here. Tôi nói anh nói gì vậy? And then she surprised me and she said, Anh what? biết trái cây để trong nhà không? And then I told her, did you see the fruit that we keep it here? 4 tháng không có bị héo. 4 months already, it's not changing. Đó là hóa chất. It is a chemical in there. Mình ăn vô mình sẽ chết. If we eat, we will die. Quý vị, làm sao để sự sống của Chúa liên tục ở trong cuộc đời chúng ta? How do we keep the life of God continue in our life? Ai trong chúng ta muốn rằng sự sống của Chúa liên tục ở trong chúng ta? Who of you want the life of God in you? Just raise your hand. Cảm ơn quý Raise vị. your hand. Có nhiều người tin Chúa mình có sự sống. When we accept Jesus, we have life. Bởi vì Chúa là đấng ban sự sống. Because He is the one that gives life. Và không những ngày ban sự sống thôi mà Chúa nói rằng Chúa đến để cho chiếm được sự sống và sự sống dư dật. Then not only He gives life, but He said He comes so we can have life and have it abundantly. Không phải là sự sống yếu đuối, sự sống mệt mỏi. Not the life that's very weak and just pass by. Không phải là sự sống quể quải. Not the one that just so. Có nhiều người theo Chúa. A lot of people follow Jesus. Nhưng mà sự sống không có dư dật trong họ. The life is not abundant in their life. Về thuộc linh luôn cả về thuộc thể. Even the spirit or even soul or flesh. Thiếu nợ triền miên. All the time. Tâm linh lúc nào cũng khó chịu bực bội. And then in the spirit or in soul always have something wrong, angry. Người ta không nhìn thấy sự sống ở trong họ. They don't see life in them. Vì sao vậy? Why? Đôi khi chúng ta đang thờ một đấng sống. We worship the one who live. Chúa đấng ban sự sống. And the one that give life. Nhưng mà con của Ngài giống như sống giống người chết.
And his children live like almost dead. Quý vị, tồn tại khác với sống. Survive is different than living. Có nhiều người theo Chúa như một người tồn tại ở trên đất này mà không có sống. A lot of people follow Jesus just like they just survive on this earth, not live. Tôi thấy có nhiều người sau như buổi giảng của chúng tôi. I saw a lot of people after the preaching. Họ nói: "Một số sẽ cầu nguyện cho em." They say, "Okay, Pastor, pray for me." Tôi hỏi: "Cầu nguyện cho điều gì em?" And I asked them to pray for what? Dạ, xin cầu nguyện Chúa thêm sức cho em. And then they asked, God give me strength. Là tôi cầu nguyện cho người đó. And then I prayed for them. Rồi cô té ngã. And then they fell on the floor. Rồi tuần sau nhắm lại. And then next week. Rồi đến giờ cầu nguyện. And then just a time of prayer. Người đó chạy lên nữa. And then they come up again. Xin cầu nguyện cho em. And then the same request. Rồi hỏi cầu nguyện cho điều gì? And then what do you want me to pray for? Một số cầu nguyện cho em thêm sức nữa. And she repeat the same thing. Ủa, thêm sức rồi mất sức rồi mất sức rồi thêm sức vậy. And I say, okay, give strength and lose your strength and give strength your strength. Dạ, dường như là mỗi lần một chuyến cầu nguyện là tôi thấy cửa chạy lên nào. And then every time we call people need to pray, and the same person always be there. Té ngã không chịu, không té không chịu. And then she had the feeling that she fall on the floor and then she feel okay. If not, then she feel uncomfortable. Quý vị, đó không phải là cách mà Chúa đến để chọn chúng ta. That is not the way God comes to us. Chúng ta cảm ơn Chúa vì có một sự cầu nguyện. We thank God that there is pastor pray for us. Một sự rất là sẵn lòng để cầu nguyện. The pastor is ready to pray for you. Nhưng mà chúng ta không thể là cứ cầu nguyện thêm sức rồi mất sức rồi về nhà mất sức rồi qua cầu nguyện thêm sức nữa. Then we keep asking for strength and then losing Amen. strength. Amen. Amen. Ở trong Cha là sự sống cho chúng ta. He said, in Him there is life. Amen. Right? Tôi rất là thích bài hát đó quý vị. I like that song. Trong Chúa là sự sống, trong Chúa là hy vọng cho chúng In ta. life is hope. In life is life. Chúng ta ở trong sự hiện diện của Chúa. When we are in His presence, Chúng ta có một đời sống thờ phượng Chúa cách cá nhân. then we have individual worship life. Thì sự sống của Chúa sẽ tuôn tràn trong chúng ta. And His life will flow in us. Quý vị, ai trong chúng ta muốn hưởng được sự sống như vậy trên đời này? Whoever wants Hãy tiếp tục là người thờ phượng Chúa. continue to be a worshiper. Hãy liên tục ở trong sự hiện diện của Chúa. Always be in His presence. Cây gậy của chúng ta sẽ trổ hoa. Then our staff will bloom. Không cần phải chết đâu, mặt của chúng ta sẽ trổ hoa. And then our face will bloom too. Không cần phải vẽ đâu. We don't need to. Sự sống ở bên trong nó được bày tỏ ở trên gương mặt của chúng ta. The light will appear on your face. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Cho nên nguyện ơn Chúa buổi chiều hôm nay I pray that the word giúp cho mỗi người trong chúng ta help every single hãy nhớ one. rằng Chúa đấng ban sự sống. Know that God is the one that gives life. Và sự sống ngày mai đó là sự sống dư dật và phong phú. And the life that gives us is abundant and prosperous. Tôi cầu nguyện để tất cả chúng ta sẽ kinh nghiệm sự sống dư dật của Chúa trên cuộc đời. I pray every single one of us experience that prosperous life. Từ thuộc thể cho đến thuộc linh. From our physical being until our spirit and our soul. Dư dật về tài chính. Prosper in finance. Phong phú trong sự sống của Chúa. And prosper in life in Jesus. Bởi vì đó là điều Chúa muốn chúng ta có. That's what God wants us. Và hãy là người vâng lời Chúa. We need to be an obedient people. Hãy là người thờ phượng Chúa. And a worshiper. Thì sự hiện diện Chúa sẽ ở với chúng ta. And His presence will be always with us. Và không những quý vị có sự sống, quý vị chạm đến ai, người đó cũng được sống. Not only you have life, but whoever you touch, they will have life. Amen. Amen. Chúng ta cầu nguyện cho ai, người đó được sống. Then we pray for whoever, they will receive Chúng life. ta nói những lời nói của sự sống cho người khác. We speak life for whoever we encounter. Họ thích nghe chúng ta nói. And they like to hear us. Họ thích nghe chúng ta cầu nguyện. They like to hear our prayer. Bởi vì ở trong lời nói chúng ta có sự sống. Because in our word
there is life. Amen. Cái bóng của Phi-rơ ngang qua người ta là Chúa. Remember the shadow of Peter went to touch people. Cái khăn của Phaolô người ta mặc vào người ta là Chúa. The apron, the handkerchief Paul had told to people. Bởi vì ở trong đó có sự sống của Chúa. Because in there is life. Tôi cầu nguyện để khi người ta đến nghe đến tên của chúng ta, I pray that people when they heard your name, người ta sống lại. And then they have resurrection power. Chứ không phải là người ta nghe đến tên chúng ta, người ta bỏ chạy. Not because when they heard our name they run away. Tôi mong lần này sẽ đem đến sự thay đổi cho chúng ta chiều hôm nay. I pray this word will be changed in your life. Amen. Amen. Chúng ta ban phước cầu quý vị. May God bless you. Vì sự sống Chúa Trời sẽ tuôn tràn trên hồn thánh và trên tất cả quý vị con chị mặc chiều hôm nay. May the life of God overflow in their life, in your life. Amen. Chúa Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Xin mời mọi người chúng ta đọc những lên. Chúng ta cùng đọc. Can we all stand? Ai trong chúng ta nào qua cảm thấy rằng đời sống của mình khô hạn? Whoever in you feel that your life has dry, mệt mỏi, tired, không thể thờ được Chúa được, cannot worship God, không thể đưa lên được, cannot even raise hand, không thể cầu nguyện được, cannot even pray. Vì thì chiều hôm nay Tonight, hãy lên với Chúa, come to Him, và hãy thờ phượng Ngài, worship Him. hãy cầu ơn Chúa, cầu Ngài, cầu Ngài Chúa, And tell Him you need Him. xin ban sự sống trên trời trong sạch. Give me life, Lord. Hãy đến với Chúa và cầu nguyện với Ngài. Let's come to God now. Let's come to God. Talk to Him. Nói với Chúa đi anh em chị. Nói với Chúa cho anh em. Nói với Chúa đi. Nói với Chúa anh em chị. Chúng ta cất tiếng lên chúng ta nói với Chúa. Điều gì trong đời sống chúng ta đều sẽ sống với Chúa. Nói với Chúa cho đến. Hallelujah. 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 Xin một sự cầu nguyện chung cho tất cả mọi người về chúng ta sẽ diễn sự. Các bạn lần nữa con cảm ơn Ngài vì Chúa ở đây với sự cầu. Hallelujah. Con cảm ơn Chúa vì lời của Ngài là lời sống và linh nghiệm cho mọi đời sống. Father, I thank you. Your word is life. Chúa con cầu nguyện để sự sống của Ngài liên tục ở trong mỗi ở đây của chúng con. I pray your word, the life. Con cầu nguyện để mỗi người sẽ nhìn thấy sự khác biệt trong đời sống của anh em còn có một tại đây. I pray that people will see the difference in our life. Họ sẽ nhìn thấy Chúa ở trong cuộc đời của mỗi chúng con. And they will see you in our life. Con cầu nguyện để mỗi công việc tay nên con chạm đến đều sẽ được thành công. And I pray that anything that our hand touch will be succeed. Con cầu nguyện cho tất cả mọi anh em con đều sẽ kinh nghiệm sự sống chứa dọc, sự sống sung mãn từ nơi Ngài. And I pray every single one of us will experience prosperous life that you promised. Để chúng ta thêm mạnh dạn chia sẻ về Đức Chúa Trời quyền năng và sống động ở trong cuộc đời của chúng That ta. we will confident that can share the life that you have. Con không hề mất cỡ về tin lành của Chúa. We will not be ashamed of the life. Con sẽ kể lại những câu chuyện ở trong cuộc đời của chúng con. We will tell the story in our life. Con cảm ơn Ngài. Thank you. Con dâng tất cả anh em con ở trong tay của Ngài. Lift up. Nguyện mọi sự chết, sự cố kỵ, sự khô hạn lúc ra khỏi bàn chi của Ngài. In the name of Jesus, the old, the death, coming out of our brothers and Nguyện sự sisters. phục hồi, sự sống lại đầy dẫy trên hồn thánh này. May the life and the resurrection fall in this church. Mọi mối quan hệ được chữa lành ở tại nơi này. All relationships will be restored. Mọi sự thất bại, mọi sự ghét ghét, mọi sự khô hạn lúc ra khỏi nơi này. Every bitterness, every failure will be gone. Và nguyện Chúa được tôn trọng tại đây. May your name be exalted. Danh Chúa được vinh hiển tại đây. Your name will be glorified. Con cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. And I pray in the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Chúa ơi, chúng con cảm ơn Chúa lời hứa của Ngài với chúng con, mọi phước hạnh mà Chúa đã dành cho tổ phụ đức tin của chúng con là Abraham cũng đến với cuộc đời sống chúng con nữa. Chúng con cảm ơn Chúa vì điều đó. Bởi đức tin chúng con cũng đón nhận điều đó cho mỗi đời sống chúng con, cho mỗi gia đình chúng con và cho hội thánh của Ngài cũng như cộng đồng chúng con đang sống tại đây. Chúng con cảm ơn Chúa. Chúng con cầu nguyện trong danh của Chúa Giêsu Christ. Amen. Chúa chúc phước cho anh em chị em.